Cô gái trẻ đầy nhiệt huyết này vừa mới ra trường đã được nhận vào Hoa Thanh, một công ty dịch thuật vô cùng lớn. Đây cũng chính là ước mơ cả đời của cô. Ai mà có ngờ bạn trai của cô cũng mang tới một tin mừng. Anh bạn trai đã nhận được giấy trúng tuyển của một trường đại học nổi tiếng bên trời Tây xa xôi. Không những vậy, bạn trai còn muốn hai người kết hôn trước khi anh đi du học. Bởi lẽ anh muốn cô cùng anh sang Mỹ sống cùng mình. Đứng trước sự nghiệp và tình yêu, cô gái trẻ đã về hỏi ý kiến ông ngoại. Nghe cháu gái nói đầu đuôi câu chuyện, ông ngoại lập tức không đồng ý. Chính vì vậy cô gái trẻ đã nói lời chia tay với anh bạn trai trong nước mắt. Bầu trời đêm không mây không sao, trăng treo trên cao. Dưới bầu trời đêm thơ mộng là một bữa tiệc quy mô vô cùng hoành tá tràng. Nơi đây tiếp đón vô số những vị khách tầm cỡ và đại đa số là người nước ngoài. Nổi bật trong bữa tiệc là Lâm Tây, một cô gái xinh đẹp tài năng. Hiện Lâm Tây đang là giám đốc bộ phận khách hàng VIP. Nhờ có trí nhớ siêu tốt cùng khả năng giao tiếp tiếng Anh như người bản địa, Lâm Tây còn là một cô phiên dịch viên chuyên nghiệp. Chỉ trong vòng 12 phút cô đã có thể hòa nhất thành một buổi dịch thuật với các đối tác nước ngoài. Lâm Tây đang định nhấp môi một chén rượu thì bị anh Thiên, quản lý của bộ phận khách hàng VIP, cản lại. Hai người đánh mắt nhìn sang phía người phụ nữ Ấn Độ đang nói tiếng Anh rất khó hiểu. Thấy vậy, Lâm Tây lập tức bước tới giúp người phụ nữ dịch thuật lưu loát. Trình độ tiếng Anh của Lâm Tây khiến ai nấy đều nể phục. Nói chuyện xong, Lâm Tây lập tức bước về phía anh Thiên và cô thư ký. Đúng lúc này cô bỗng nhận được điện thoại từ phía sếp Trương. Sau khi ngắt máy, cả ba nhanh chóng bước về một chiếc xe xanh. Đợi đến khi Lâm Tây lấy được một bộ đồ cùng một đôi giày mới, cả ba cùng lên một chiếc xe trắng. Ngồi trên xe, Lâm Tây tập trung nghiên cứu nội dung của công ty. Nhìn tên người sáng lập công ty, sắc mặt cô lập tức thay đổi. Tới nơi, mọi người lập tức xuống xe để lại một mình Lâm Tây. Trong xe, Lâm Tây đang thay quần áo mới. Chỉ với 1 phút 30 giây bước xuống xe đã là một Lâm Tây hoàn toàn khác bọt. Lâm Tây mang khí chất ngút ngàn khi mặc cả một cây trắng bước vào công ty. Khi thấy anh sếp đẹp trai tên Tiêu Nhất Thành, cô bỗng giật hết cả mình. Hai người nhìn nhau đắm đuối con cá chuối. Thế nhưng khi Lâm Tây mỉm cười đưa tay ra chào thì Nhất Thành lại phớt lờ cô. Lúc này nhân viên của Nhất Thành đang chạy thử máy phiên dịch 1.0 mang tên Ngữ Dịch Thiên Hạ. Tốc độ dịch của chiếc máy này phải nói là nhanh hơn gió. Sau khi test máy, Nhất Thành nói với Lâm Tây rằng trong buổi họp báo anh sẽ sử dụng máy phiên dịch thay vì Lâm Tây. Bởi lẽ Nhất Thành không muốn xảy ra sơ suất trong buổi họp quan trọng này. Lâm Tây khẳng định máy móc có thể dịch nhanh và chính xác nhưng nó không thể truyền tải cảm xúc như con người. Nghe Lâm Tây nói vậy, Nhất Thành bỗng đứng hình mất 5 giây. Cô đã nói đúng như vậy thì anh biết nói gì nữa. Sau màn chào hỏi đầy ấn tượng, Nhất Thành liền đưa tay bắt tay chào hỏi Lâm Tây. Ngoài mặt Lâm Tây tỏ ra vui mừng như cả hai lần đầu gặp mặt. Thế nhưng Nhất Thành lại luyến tiếc không nỡ buông tay Lâm Tây. Anh còn cố ý nói bóng nói gió rằng nhìn cô rất giống một người bạn cũ của anh. Nghe Nhất Thành nói vậy, Lâm Tây bỗng nấc cụt. Nhất Thành vội rót nước cho Lâm Tây, chỉ cho cô cách trị nấc cụt nhanh và hiệu quả. Trước buổi họp báo, ông Trương dẫn Lâm Tây tới phòng dịch giao lưu cùng Đàm Sa Sa, người giành giải nhất cúp dịch thuật thanh thiếu niên. Ai mà có ngờ Đàm Sa Sa lại chính là em họ của Lâm Tây. Bình thường phòng dịch này sẽ có Đàm Sa Sa và Lâm Phong. Hôm nay Lâm Phong có việc đột xuất nên Lâm Tây sẽ làm thay vị trí anh. Mọi thứ diễn ra vô cùng suôn sẻ. MC nói đến đâu Đàm Sa Sa dịch lưu loát tới đó. Nhất Thành thuyết trình tới đâu Đàm Sa Sa nói theo tới đó. Ai ai cũng phải vỗ tay chúc mừng màn phiên dịch của Sa Sa. Khi Đàm Sa Sa tạm nghỉ ngơi sơi nước, Lâm Tây bắt đầu lên sàn đấu. Nghe thấy giọng nói không khác gì người bản xứ của Lâm Tây, các vị khách nước ngoài ai nấy đều ngỡ ngàng. Tới khi phóng viên đặt câu hỏi, Lâm Tây và Nhất Thành phối hợp vô cùng ăn ý. Gần kết thúc buổi họp báo, các vị khách muốn người phiên dịch và AI so tài với nhau. Nghe vậy, Nhất Thành liền hỏi ý kiến Lâm Tây xem cô có muốn tham gia thử thách này hay không. Sau khi nhận được tín hiệu ok của Lâm Tây, Nhất Thành mới bắt đầu cuộc thi. Bên trong, Lâm Tây vội uống một viên thuốc đau bao tử vì thấy bụng hơi đau. Bên ngoài mọi người bắt đầu bàn tán xôn xao. Mọi người chia làm hai phe đối đầu. Một bên ủng hộ trí tuệ AI, còn một bên ủng hộ Lâm Tây. Cuối cùng Nhất Thành tung ra một đòn chí mạng. Anh lập tức nói ra một câu cổ văn để Lâm Tây và người máy dịch. Lâm Tây nhắm nghiền mắt, các dòng chữ tiếng Anh nhảy loạn xạ trong đầu cô. Sau đó Lâm Tây dịch chính xác từng câu từng chữ. Tốc độ dịch của cô còn nhanh hơn AI cả ngàn cả vạn lần. Mọi người có mặt trong khán đài đều phải đứng lên vỗ tay thán phục Lâm Tây. Kết thúc buổi họp báo căng như dây đàn, Lâm Tây bỗng cảm thấy nhẹ hết cả người. Trên xe, ông Trương mải mê giới thiệu mọi người với Đàm Sa Sa, còn Lâm Tây tranh thủ nhắm mắt nghỉ ngơi. Tới khi gặp mặt Nhất Thành, Lâm Tây muốn né tránh giả bộ cầm điện thoại lên xem. Thế nhưng Đàm Sa Sa đã vô tình tiết lộ chuyện điện thoại của Lâm Tây đã hết pin. Ôi con sông quê ơi là quê. Bởi vì quá xấu hổ, Lâm Tây lại lên cơn nấc cụt. Cô lập tức chạy vào nhà vệ sinh uống nước làm theo cách mà Nhất Thành đã từng chỉ. Sau đó Lâm Tây tới gặp Đồng Hân để xin ý kiến về việc rút ngắn thời hạn thanh toán cho bộ phận thông dịch. Thế nhưng Nhất Thành đã đi ra cắt ngang cuộc trò chuyện của hai người. 8 năm gặp lại, Nhất Thành bỗng nhắc lại chuyện xưa. Anh cũng không quên chúc mừng Lâm Tây khi cô đã hoàn thành ước mơ trở thành phiên dịch viên số 1. Bữa tiệc này vì mong muốn hợp tác lâu dài của tất cả mọi người. Thấy Lâm Tây chuẩn bị uống rượu, Đàm Sa Sa vội cản lại vì biết cô bị đau dạ dày. Thấy vậy, Nhất Thành liền gọi một ấm trà hoa cúc rồi giả vờ ra ngoài nghe điện thoại. Vừa ra ngoài, anh đã dặn phục vụ không cho ớt vào cá. Lúc này bạn thân của Tiểu Văn là một nhà báo khá có tiếng nhắn tin hỏi một người đẹp trai như Nhất Thành liệu đã có bạn gái chưa. Nghe được câu hỏi này, Nhất Thành bỗng sượng chân, còn mọi người thì im re. Nhất Thành nhìn về phía Lâm Tây rồi nói anh cũng đã từng có bạn gái. Nghe anh nói vậy, Lâm Tây bỗng ho sặc sụa. Thấy anh nói xấu người yêu cũ, cô liền lườm anh cháy mặt. Hai người đang nói qua nói lại thì phục vụ mang cá vào. Cô phục vụ còn chỉ đích danh chính Nhất Thành đã dặn cô không được cho ớt vào cá. Nhất Thành vội lấy lý do bản thân không ăn được cay nên không muốn thêm ớt.
Thế nhưng Đàm Sa Sa lại thấy anh đã ăn hết cả chục xiên gà cay. Thấy vậy Đồng Hân liền nói đỡ cho Nhất Thành. Thấy con trai gọi điện, Nhất Thành liền đứng sang một góc nghe máy. Biết anh đã có con trai, Lâm Tây nuốt không trôi. Sau khi nghe xong cuộc gọi, Nhất Thành và Đồng Hân xin về trước khiến ai cũng nghĩ họ là vợ chồng. Đồng Hân hỏi Nhất Thành rằng tại sao anh không nói sự thật rằng Peter là con nuôi anh. Anh Thiên là bạn lâu năm của Lâm Tây và Nhất Thành. Anh cảm thấy Nhất Thành vẫn còn tình cảm với Lâm Tây. Anh cũng không tin chuyện ngày xưa cô chia tay người ta vì người ta nghèo. Lâm Tây bắt đầu buông lời nói dối chê Nhất Thành này nọ. Lần này Nhất Thành đã nghe được. Trước tiên anh bình tĩnh bước tới ôm chầm bạn cũ rồi bắt đầu mỉa mai cô. Cũng may mà ngày xưa anh không lấy cô làm vợ. Lâm Tây cứng họng kêu anh Thiên chở Sa Sa về trước, cô tự lo được. Nhất Thành nhớ lại những câu nói lúc nãy mà buồn bã ngồi uống rượu một mình. Đồng Hân tới an ủi hỏi lý do tại sao hai người lại chia tay. Nhất Thành kể lại chuyện quá khứ. Lâm Tây muốn anh vào đại học công nghệ danh tiếng top 1 nhưng anh chỉ vào trường thuộc top 2. Lâm Tây cảm thấy Nhất Thành không có tiền đồ nên đã chia tay anh và dứt khoát bỏ đi. Sau khi nghe Nhất Thành kể chuyện, Đồng Hân không tin đó là sự thật, nhưng Nhất Thành thì khác. Lâm Tây luôn đặt sự thành công của đàn ông lên hàng đầu. Lúc này Lâm Tây đang ngồi xem bản dịch. Cô cũng tham khảo ý kiến của bà Lý. Bài chỉnh sửa của bà khiến cô vô cùng nể phục. Bà Lý nói Lâm Tây có tính nghiêm khắc giống ông ngoại. Thế nhưng Lâm Tây không thích nhắc đến ông mình một chút nào nên bỏ vào phòng ngủ. Lâm Tây nằm trên giường hồi tưởng về quá khứ, về lần đầu gặp Nhất Thành. Khi đó anh là một nam sinh khoa máy tính, còn cô là nữ sinh khoa tiếng Anh. Khi còn là sinh viên, Lâm Tây thường đi bán mặt nạ dạo trong trường. Thấy cô vui vẻ, Nhất Thành liền mua hết số mặt nạ cô có. Sau đó hai người đã trao đổi số điện thoại để tiện liên lạc. Bên này Nhất Thành cầm phần dịch của Lâm Tây nghe đi nghe lại. Đúng lúc này Tiểu Mao gọi tới kêu Nhất Thành mau xem link anh vừa gửi. Nhất Thành mở link lên xem thì thấy một công ty khác đã cho ra mắt máy phiên dịch TLA. Tốc độ cảm biến dịch thuật là 0.5 giây. Đối với công ty của Nhất Thành thì đây là một đối thủ rất đáng gờm, bởi máy phiên dịch của anh hiện chỉ đang ở mức 0.9 giây. Sau đó Đồng Hân gọi điện kêu Nhất Thành tới công ty gấp. Sau khi tới phòng nghiên cứu, Nhất Thành liền nói chuyện qua màn hình lớn với ông Daniel, một nhà đầu tư lớn của công ty. Daniel đã đọc tin tức về máy dịch thuật TLA. Thế nhưng Nhất Thành lại không đánh giá cao chiếc máy này. Trong một lần vô tình, Nhất Thành gặp một du khách nước ngoài ở sảnh khách sạn. TLA tuy dịch rất nhanh nhưng bản dịch của nó lại khiến vị khách nước ngoài kia chẳng hiểu gì. Sau đó Nhất Thành đã đưa lễ tân app do công ty mình thiết kế để lễ tân nói chuyện với chị khách. Khi nghe bản dịch mới này, chị khách đó vô cùng hài lòng. Nhất Thành cho rằng bên phía TLA chỉ sử dụng chiêu đánh úp. Anh khẳng định mặc dù TLA dịch rất nhanh nhưng chưa chắc đã tốt. Hơn nữa anh cũng đã có phương án dự phòng. Nghe xong ông Daniel cũng an tâm hơn phần nào. Ông nhất định sẽ chờ đợi phiên bản 2.0 của Nhất Thành. Đồng Hân chỉ trích Nhất Thành rằng anh đang tự lừa dối chính mình. Nhưng Nhất Thành tin bản thân có thể làm ra được phiên bản ấy. Tại công ty Hoa Thanh, chị Văn đang hướng dẫn Sa Sa vào việc. Anh Thiên đưa Sa Sa một bộ tài liệu dịch về y dược, yêu cầu cô trong 2 ngày phải hoàn thành. Hôm đó Lâm Tây và bố tới thăm ông ngoại. Bố cô thay mẹ cô là Vân Lệ đem rượu kiến chị Phong Thấp tới biếu ông. Dù bố cô có nhiệt tình đến đâu thì ông ngoại vẫn không thích con rể. Lâm Tây không quan tâm, chỉ mải ngồi bấm điện thoại. Lúc sau Lâm Tây ngước lên nói bóng nói gió vài câu khiến ông ngoại hạn hán lời. Lúc này buổi họp báo của Nhất Thành đang diễn ra. Cô Trần muốn kết nối với người phiên dịch là Lâm Tây để hỏi chuyện. Nhận được điện thoại, Lâm Tây liền ra ngoài nói chuyện. Cô Trần hỏi Lâm Tây rằng liệu AI có thể hoàn toàn thay thế con người hay không. Lâm Tây cho rằng đây là điều không thể. Cô đưa ra hàng loạt ý kiến nhằm chứng minh điều mình nói là đúng. Thấy vậy Nhất Thành liền lấy thầy Strader, một bậc thầy trong ngành lồng tiếng làm ví dụ. Bởi chất giọng đặc biệt mà thầy Strader vô cùng nổi tiếng. Thế nhưng do tuổi cao sức yếu, ông đã đi chầu Diêm Vương. Nhờ có công nghệ AI của Nhất Thành mà giọng nói của thầy Strader đã được tái hiện. Phần mềm của công ty Nhất Thành đã tái hiện giọng nói của thầy Strader bằng nhiều thứ tiếng cho nhiều bộ phim. Thử hỏi có người phiên dịch nào có thể làm được điều này. Nghe Nhất Thành nói vậy, Lâm Tây cũng hạn hán lời. Sau khi cúp máy, cô quay về chỗ ngồi. Cô khuyên ông nên nhận hoa quả sạch do chính tay bố cô trồng. Lúc này cô giúp việc chạy ra mời họ ở lại ăn cơm. Thấy Lâm Tây từ chối, ông ngoại bực mình bỏ đi. Trước khi đi, ông còn ngoái đầu lại dặn dò Lâm Tây về chuyện phiên dịch. Đã làm trong ngành dịch thuật thì phải tuân thủ 3 tiêu chuẩn dịch đúng, dễ hiểu và dịch hay. Có như vậy thì bản dịch mới có giá trị. Nói xong ông xoay người bỏ đi. Thấy ông ngoại giận dỗi, bố cô lập tức đuổi theo. Cô giúp việc cũng khuyên Lâm Tây ở lại ăn với ông một bữa cho vui, bởi cô cảm thấy ông ngoại còn rất thương Lâm Tây. Trên đường về, bố khuyên Lâm Tây đừng quá thái độ với ông ngoại. Sắp tới tiệc mừng thọ của ông ngoại, bố mong cô có mặt chúc mừng ông. Sự hiện diện của Lâm Tây chắc chắn sẽ khiến ông ngoại rất vui. Thế nhưng Lâm Tây không thiết tha sự kiện này lắm. Lâm Tây thông báo cho bố biết rằng cô sẽ đi nước ngoài làm phiên dịch cho Liên Hợp Quốc. Nghe vậy mặt bố cô bỗng đượm buồn, bởi ông không nỡ xa con gái. Nhưng rồi ông cũng phải chiều theo quyết định của cô. Tại công ty Hoa Thanh, Lâm Tây vừa vào đã nhận được tin tức chấn động. Vì chuyện Lâm Phong vắng mặt trong buổi họp báo mà công ty ngữ dịch đã gửi đơn khiếu nại tới Hoa Thanh. Sếp Trương liền gọi Lâm Tây tới giải quyết vấn đề. Lâm Tây nhận toàn bộ trách nhiệm về mình. Dù sao Lâm Phong cũng là người của cô. Sau đó Lâm Tây tới công ty gặp Tiểu Mao để hỏi về việc khiếu nại. Thế nhưng Tiểu Mao không biết gì về chuyện này. Anh gọi điện thoại tra hỏi thì phát hiện người khiếu nại chính là Nhất Thành. Không những vậy, Nhất Thành còn nói chỉ có Lâm Tây mới khiến anh đổi ý. Lúc này Nhất Thành đang họp nhóm về cách tạo ra phiên bản 2.0. Tiểu Mao dẫn Lâm Tây đến gặp sếp mình. Lâm Tây chủ động xin lỗi nhưng Nhất Thành có vẻ rất lạnh lùng, không quan tâm tới những gì cô nói. Sau khi nghe giải thích, Nhất Thành đứng dậy vào phòng họp tiếp. Thế
Thế nhưng Lâm Tây vẫn ngồi lì ở đó đợi anh. Cô vừa xem laptop vừa đợi anh kết thúc cuộc họp. Nhất Thành ngồi trong phòng họp nhìn ra thì thấy Lâm Tây đang chuẩn bị mua nước. Anh liền nhờ Tiểu Mã đưa cho cô một ly nước. Không những vậy Tiểu Mã còn kêu Lâm Tây vào họp cùng cho vui. Tiểu Mã thay sếp hỏi Lâm Tây vì sao cô có thể đạt đến trình độ dịch siêu cấp như vậy. Lâm Tây lập tức phân tích giải thích đưa ra ví dụ cụ thể. Hai người đối đáp qua lại rất ăn ý nhưng những người còn lại chả hiểu gì. Hai người đứng nhìn nhau một lúc thì quản lý Thiên gọi Lâm Tây về gấp. Nhất Thành hẹn Lâm Tây rằng sau khi gặp khách hàng sẽ nói chuyện trực tiếp. Nghe vậy Lâm Tây cười tươi rồi quay đi. Sau đó tài xế chở hai người họ đến ngôi trường cũ. Thấy Lâm Tây ngủ gật trên xe, Nhất Thành bước xuống một mình. Anh tới đây để gặp thầy Hoàng khoa máy tính nhờ ông ấy góp ý. Sau đó hai người đến quán ăn cũ cả hai thường ăn thời còn là sinh viên. Lâm Tây bước vào nhìn những bức hình được trưng bày ở đây. Trong đó có tấm ảnh cô và Nhất Thành từng đón sinh nhật cùng nhau. Nhất Thành muốn gọi món lòng xào nhưng ở đây không còn bán món đó. Chỉ vậy thôi mà Nhất Thành cũng cọc lên. Lâm Tây liền thay anh gọi món. Nhất Thành và Lâm Tây bắt đầu nói chuyện. Cô mong anh thông cảm cho công ty mình. Dù sao cô cũng đã giảm 5% toàn bộ hóa đơn. Cô chỉ mong anh rút đơn khiếu nại. Nhất Thành mới nói được vài ba câu thì món ăn đã được bày lên. Nhất Thành vừa ăn được một xíu đã chê ỏng chê eo. Thấy anh đang kiếm chuyện, Lâm Tây liền hỏi thẳng mặt. Lẽ nào anh vẫn ghi thù cô? Chuyện cô nói rằng người dịch truyền thống sẽ không bao giờ bị thay thế. Thế nhưng cô vẫn giữ nguyên câu trả lời cũ. Nhất Thành bực mình chẳng thèm ăn nữa. Anh kêu phục vụ khỏi dọn lên. Không ăn thì cô ăn chẳng vấn đề gì. Cảm thấy mình chẳng làm được gì, cô tính trẻ con của Nhất Thành lại nổi lên. Nhất Thành cố chấp đòi khiếu nại. Lâm Tây biết trong quá khứ cô đã sai nhưng cô không hối hận vì đưa ra quyết định lúc đó. Lâm Tây đứng lên cúi đầu xin lỗi rồi bỏ về. Sẵn tiện cô cầm tấm hình vứt vào sọt rác ngay trước mặt Nhất Thành. Anh ngớ người trước hành động này. Trên đường về Lâm Tây bị gãy gót giày. Cô ngồi xuống nhớ về chuyện cũ, nghĩ lại cô đau lòng không thôi. Lâm Tây tới quán rượu giải sầu tâm sự với anh Thiên. Trong lòng cô còn yêu Nhất Thành rất nhiều. Lâm Tây còn dặn anh Thiên không được nói cho ai biết lý do chia tay thật sự. Hai người nâng ly cuối rồi cũng đi về. Hôm sau công ty ngữ dịch gặp vận xui. Một thanh niên sau khi test máy phiên dịch cho rằng nó có vấn đề khi dịch sai tùm lum. Cả bao bì trên trứng gà cũng dịch tầm bậy. Thậm chí thanh niên đó còn quăng cái máy vào sọt rác. Mọi người ở công ty Hoa Thanh đều cười thỏa mãn về phần clip của thanh niên đó. Lâm Phong nói xiên xỏ, Lâm Tây liền kêu anh ta vào mắng một trận về những rắc rối anh gây ra cho công ty. Lâm Phong ra sức năn nỉ Lâm Tây đừng đuổi việc mình. Sếp Trương gọi Lâm Tây tới văn phòng đề nghị cô tham gia dự án mới của IPO ngữ dịch. Lâm Tây cảm thấy bản thân kém cỏi nên không dám nhận. Thế nhưng sếp Trương lại ép cô phải nhận bởi đó là mệnh lệnh. Cuối cùng Lâm Tây đành bấm bụng nhận. Nhất Thành mời người thanh niên kia tới đàm đạo. Thanh niên này tên Trình Diệu. Tên này thích thể hiện ra vẻ đủ trò. Nhất Thành lấy ra hợp đồng lao động cho Trình Diệu, mong hắn làm kỹ sư tài nguyên cho công ty. Nhất Thành cho rằng người phát hiện được lỗi của máy phiên dịch chắc chắn có cách sửa nó ngày càng hoàn thiện hơn. Trình Diệu nghe cũng hay nhưng vẫn nghĩ Nhất Thành dụ về trước rồi trả thù sau. Thế nhưng Nhất Thành đâu rảnh mà làm chuyện đó. Nhất Thành còn biết hết tất cả về Trình Diệu. Vị trí lương vẫn còn trống, chỉ chờ Trình Diệu điền vào mức lương mong muốn. Nghe thì cũng khá là thuyết phục. Thế nhưng Trình Diệu yêu cầu Nhất Thành phải tuyên bố rằng máy móc không thể thay thế bộ não con người thì mới đồng ý hợp tác. Nhất Thành vỗ tay mỉm cười khen Trình Diệu là nhân tài. Anh vẫn sẽ chờ Trình Diệu vào vị trí đó. Hết chuyện Trình Diệu tỉnh bơ trượt pa tanh khắp công ty. Không lâu sau Lâm Tây cũng đến tìm Trình Diệu. Hai người vào quán ngồi nói chuyện. Lâm Tây lấy ra máy phiên dịch khiến Trình Diệu tưởng cô là người làm bên ngữ dịch. Trình Diệu nói ra những lời hay ý đẹp về người phiên dịch. Anh cho rằng người phiên dịch luôn tốt hơn máy móc. Nghe vậy Lâm Tây cảm thấy rất hào hứng như có thêm đồng minh. Lâm Tây quyết định mời Trình Diệu vào Hoa Thanh làm việc để cùng nhau giữ gìn và bảo tồn nét đẹp của ngôn ngữ. Tính của Trình Diệu vốn thích tự do, nhưng thấy Lâm Tây cũng miệng lưỡi sắc bén lại hợp tính, thế nên anh cũng muốn gia nhập công ty cô. Trình Diệu tò mò muốn hỏi thêm Lâm Tây rằng tại sao cô biết được chỗ này mà tìm. Cô chỉ nhìn tấm hình của anh đăng trên mạng là biết ngay chỗ này. Cảm thấy vẫn chưa hài lòng, Trình Diệu lại tạo thêm thử thách. Nếu Lâm Tây có thể trượt ván 50m thì anh sẽ chấp nhận yêu cầu của cô. Tưởng Lâm Tây ngu ngơ nhưng trò này chỉ là mũi đốt inox đối với cô. Trình Diệu và đồng bọn vô cùng ấn tượng với khả năng của Lâm Tây. Lâm Tây hẹn Trình Diệu thứ hai tới công ty báo danh. Sau đó hai người bắt tay chào tạm biệt. Trình Diệu dõi mắt theo Lâm Tây cảm thấy cô vô cùng thú vị. Anh Thiên muốn hẹn gặp Lâm Tây. Hai người ngồi ăn vặt nhậu nhẹt nhẹ. Ai mà có ngờ anh Thiên cũng mời cả Nhất Thành tới đây. Thấy Lâm Tây cũng ở đây, Nhất Thành lập tức quay xe. Anh Thiên liền léo Nhất Thành lại ngồi xuống cho vui. Bầu không khí lúc này vô cùng căng thẳng. Mặc kệ 8 năm trước hai người có chuyện gì, anh Thiên chỉ mong Nhất Thành rút đơn khiếu nại để công ty còn vận hành. Nhất Thành không chịu nói Lâm Tây nghĩ anh vì chuyện 8 năm trước mà làm khó cô, trong khi nhân viên của công ty cô đã làm sai với anh. Nhất Thành đứng lên uống một ly rồi rời đi. Lâm Tây đứng dậy uống một ly trước mặt Nhất Thành coi như tạ lỗi. Trời đã tối, anh Thiên chở hai người về. Nhất Thành giành ghế sau ngồi chung với Lâm Tây. Anh Thiên chở Nhất Thành tới khách sạn. Peter ra đón gọi to Nhất Thành 2 tiếng ba ba. Đồng Hân kêu Nhất Thành mời hai người lên chơi nhưng anh không thích. Lâm Tây thấy thằng bé cũng khá lớn thì có chút thất thần. Cô nghĩ Nhất Thành vừa qua nước ngoài đã quên cô mà đi xây tổ ấm. Về nhà Lâm Tây nhớ lại khoảnh khắc thằng bé kêu Nhất Thành là ba ba mà nhói đau. Cô cầm cuốn sách đọc nội dung trong đó. Nhớ lại lần đó Nhất Thành đã thuộc cả đoạn ngôn tình tiếng Anh. Anh đã nói một cách tự nhiên và ngọt ngào nhất có thể. Anh cố gắng học thuộc vì muốn dành điều đặc biệt này cho riêng cô.
Bên này Nhất Thành đang nhắn tin hẹn họp lớp với bạn cũ thì Đồng Hân vào báo một tin như sét đánh ngang tai. Daniel muốn rút vốn đầu tư. Nhất Thành kêu Đồng Hân in bản thỏa thuận rút cổ phần rồi lập tức chạy tới gặp Daniel. Lúc này Daniel đang ngồi tụ tập cùng hai người bạn, mặc kệ hai người đang đứng. Đồng Hân lên tiếng nhưng Nhất Thành đã cản lại. Anh cầm theo giấy thỏa thuận rút vốn, hứa chỉ tốn 5 phút nói chuyện. Nhất Thành không cầu xin Daniel ở lại, chỉ mong ông tuyệt đối giữ bí mật về chuyện rút vốn. Ban đầu Daniel không đồng ý nhưng Nhất Thành nắm trong tay điểm yếu của ông ta, thế nên Daniel đành phải chấp nhận. Hai người bước ra bắt tay vui vẻ như chưa từng có cuộc cãi vã nào. Nhất Thành bị stress nặng xuống xe đi bộ giải khuây, nhìn sản phẩm của mình trên bảng quảng cáo, lòng Nhất Thành càng buồn hơn. Nhất Thành đến trường nhìn các học sinh đang test robot đồ chơi. Một học sinh nam cần tiền quyên góp để thực hiện thí nghiệm công nghệ và phát triển AI, được Nhất Thành cho quá trời tiền, cậu giật mình cảm ơn lia lịa. Nhất Thành tới quán cũ ăn tô hủ tiếu ngon lành. Anh vừa ăn vừa lướt mạng thì thấy Lâm Tây chụp khung cảnh Sơn Tây cắp lên mạng. Thấy vậy anh thả tim liền tay, đứng lên nhìn các bức hình của các bạn chụp trên đó mà lòng anh dầu dĩ. Tấm hình duy nhất của hai người đã bị Lâm Tây quăng xọt rác. Tại công ty, trưởng đại diện Tê Long An tới gặp Nhất Thành, biết tin Daniel đã rút vốn, ông ta mong anh hợp tác cùng mình. Ông ta cho anh thời hạn 3 ngày để suy nghĩ. Đồng Hân đi vào thì Nhất Thành nói ông ấy muốn 51% cổ phần công ty. Anh không biết có nên hợp tác hay không. Ta nói ca này quá là phức tạp. Thấy sếp cố gắng ngồi máy tìm cách, các nhân viên cảm thấy hoang mang. Nhất Thành trấn an bọn họ rằng Daniel đâu có rút vốn, chỉ toàn là lời đồn. Sau khi chơi ván trượt, Trình Diệu vào quán cũ đúng hẹn, cứ tưởng sẽ được gặp Lâm Tây, ai ngờ chỉ gặp trợ lý của cô. Trình Diệu có hơi thất vọng, uổng công anh mặc bộ đồ đẹp. Trình Diệu lập tức gọi cho Lâm Tây nhưng cô đang bận họp nên đã cúp máy ngang. Trình Diệu tới gặp bà Lý, bà khuyên cậu hãy làm hòa với mẹ và ghé thăm mẹ thường xuyên. Thế nhưng Trình Diệu không chịu, lập tức quay người bỏ về. Tới khi lấy giày, Trình Diệu phát hiện ở đây có giày phụ nữ. Anh liền hỏi bà Lý về chủ nhân đôi giày. Biết người đó là Lâm Tây, Trình Diệu liền đổi ý đòi dọn tới ở cùng bà. Nghe xong bà Lý tỉnh lại liền. Kết thúc buổi họp, anh Thiên báo cho Lâm Tây biết Châu Sảng tổ chức tiệc chào đón Nhất Thành. Anh muốn cô tham gia cùng hội bạn cho vui nhưng cô nói tối có việc bận. Trong khi lướt điện thoại, Lâm Tây thấy Sasa làm phiên dịch cho hội chợ thương mại nông sản thì lập tức bác bỏ. Sasa liền tới tìm Lâm Tây hỏi cho ra lẽ. Sau đó Sasa đi theo Lâm Tây tới bữa tiệc, còn Nhất Thành đến buổi họp mặt bạn cũ. Tại đây có cả chị Trần MC và anh Thiên. Họ nâng ly nói chuyện vui vẻ với nhau. Ai cũng đem đề tài yêu đương của Nhất Thành và Lâm Tây ra tấu hài. Anh Thiên nói Nhất Thành đã có gia đình nên bớt giỡn dùm. Nghe vậy ai cũng đứng hình. Nhất Thành đính chính rằng mình còn độc toàn thân mấy friend ơi. Anh Thiên giật mình khi biết sự thật. Nhất Thành đứng nhâm nhi trà thì nghe Lý Tuấn nói về Lâm Tây. Anh quay lại chỗ ngồi kêu mọi người kể anh nghe thử. Chị Trần bắt đầu nói xấu Lâm Tây. Chị nghĩ ngày xưa Lâm Tây chê Nhất Thành nghèo, giờ thấy anh giàu chắc hối hận lắm đây. Nhất Thành nói rằng ngày xưa là do anh mặt dày theo đuổi Lâm Tây, còn bây giờ cô có hối hận hay không thì anh cũng không rõ. Bầu không khí bỗng trùng xuống. Đúng lúc này anh Triệu gọi tới khen máy phiên dịch của Nhất Thành được đánh giá chất lượng cao. Các học sinh cấp 2 cũng đạt trình độ tiếng Anh tốt hơn rất nhiều. Ai nấy đều bất ngờ chúc mừng cho Nhất Thành. Thấy xa xa một mình lựa đồ ăn, Lâm Tây đang tiếp khách cũng ghé lại chỗ cô cho cô đỡ buồn. Lâm Tây giới thiệu cho ông Tôn biết Sasa là phiên dịch viên quốc tế hiện đang làm tại công ty cô. Ba người nâng ly nhưng Sasa không uống được. Ông Tôn không hài lòng vì cảm thấy không được tôn trọng. Lâm Tây đành uống thay Sasa một ly whisky đậm đà. Ông Tôn kêu Lâm Tây uống hết 3 ly. Sasa vội vàng đi lấy nước chanh cho Lâm Tây. Ông Tôn giải thích rằng ông muốn làm vậy để giúp cô gia uy, coi như Sasa phải nợ cô ân tình này. Sasa đi ra, Lâm Tây liền dạy cô nhiều bài học mới. Vậy mà Sasa lại dở thói trẻ con, không chịu nghe những lời Lâm Tây nói. Sasa bỏ vào phòng vệ sinh rửa mặt cho tỉnh táo rồi đi ra. Bước ra khỏi cửa, cô làm quen được anh Trần, một người nhìn vô cùng trí thức. Lâm Tây gọi Sasa tới đỡ mình vào phòng nghỉ ngơi. Sau khi tâm sự với Nhất Thành, anh Thiên mới biết được sự thật rằng đó chỉ là con trai nuôi của Nhất Thành mà thôi. Thế nhưng anh Thiên vẫn nhớ Lâm Tây từng dặn anh không được nói cho ai biết lý do chia tay. Đúng lúc này Sasa gọi cho anh Thiên nói về tình hình say xỉn quá mức của Lâm Tây. Nhất Thành nghe tin cô say xỉn liền lấy xe đưa anh Thiên tới đó. Hai người chạy đến thì Lâm Tây giới thiệu cho ông Tôn biết về Nhất Thành. Cô còn dặn dò có gì cần cứ hợp tác với công ty AI của anh ấy. Nhất Thành đặt thuốc giải rượu cho cô nhưng tên người nhận lại là anh Thiên. Sẵn tiện Nhất Thành đưa Lâm Tây về luôn. Sasa tính đưa Lâm Tây về nhưng anh Thiên cản cô lại. Anh Thiên nói rõ rằng họ đã từng là người yêu của nhau, không cần bận tâm nhiều. Trên đường về, Lâm Tây nhìn thấy xe hồ lô. Cô loạng choạng đi tới mua rồi kêu Nhất Thành trả tiền. Lâm Tây mời Nhất Thành ăn viên đầu tiên. Trên đường về, Lâm Tây vui vẻ vừa múa vừa ăn vô tư hồn nhiên. Sắp về tới nhà, Lâm Tây ngủ quên trên xe. Thấy vậy Nhất Thành liền kéo áo đắp cho cô. Lâm Tây tỉnh giấc cũng tỉnh cả rượu. Nhất Thành trách cô uống nhiều làm chi. Dù sao hai vợ chồng ông Tôn cũng là bạn cô nên nể mặt họ. Lâm Tây mong Nhất Thành sẽ hợp tác với ông Tôn. Nhất Thành không chịu, muốn bản thân tự giải quyết vấn đề. Dù sao Lâm Tây cũng chỉ có lòng tốt, muốn giúp đỡ công ty anh phát triển tốt hơn mà thôi. Nói chuyện xong cô đi lên nhà. Vừa mở cửa ra đã nhìn thấy Trình Diệu đang ngồi ở đó. Bà Lý giới thiệu bà của Trình Diệu là em gái ruột của bà. Cậu ấy sẽ ở đây 1 tháng. Dù sao chỗ này cũng là nhà của bà, cô không dám ý kiến. Trò chuyện với Trình Diệu được một chút thì Lâm Tây vào phòng nghỉ ngơi. Bên này Đồng Hân khuyên Nhất Thành nên hợp tác với ông Tôn. Biết đâu đây là một chiến lược tốt giúp công ty mình. Sau đó Đồng Hân chuyển qua trêu chọc anh và Lâm Tây.
Đồng Hân cầm hồ sơ của Lâm Tây đọc thông tin của cô ấy, sau đó cô lại cầm tấm hình kỷ niệm của hai người ngày xưa cười đùa khoái chí. Đồng Hân nghĩ rằng Nhất Thành vẫn còn lưu luyến con nhà người ta, hóa ra tấm hình lúc đó Lâm Tây quăng vào xọt rác Nhất Thành đã nhặt lại đem về. Ngày hôm sau Nhất Thành gọi cho ông Tôn hẹn gặp mặt. Sau khi xem đoạn quảng cáo, ông Tôn hỏi mối quan hệ giữa Lâm Tây và anh là gì, có như vậy thì ông mới giúp. Thế nhưng Nhất Thành không muốn nhờ vào mối quan hệ. Ông Tôn đưa ra điều kiện rồi cho anh 3 ngày suy nghĩ. Về tới công ty, Nhất Thành và Đồng Hân bàn bạc lại với nhau. Mọi thứ dần đi vào khủng hoảng. Nhất Thành muốn thế chấp căn nhà để có tiền trước. Nghe vậy Đồng Hân liền cãi lộn với anh. Cô nhất quyết cản ý tưởng điên rồ này lại. Cuối cùng cô bỏ ra ngoài. Nhất Thành ngồi một mình cảm thấy đau đầu đến phát điên. Đang căng thẳng tột độ thì một người bạn bỗng gửi cho anh một clip. Trong video, một cậu học sinh bản địa nói tiếng Anh vô cùng thành thạo nhờ vào máy phiên dịch lúc trước anh tặng họ để test máy. Đồng Hân xem xong cảm thấy mọi chuyện đã có tiến triển. Cô tuyên truyền quảng cáo, giới thiệu sản phẩm khắp nơi. Mọi người ai ai cũng tấm tắc khen ngợi. Lâm Tây cùng những người trong công ty cũng nhìn thấy sự khởi sắc này. Cô đến tìm ông Tôn ở lại ăn cơm với vợ chồng ông ấy. Mục đích chính là mong ông Tôn hợp tác với công ty của Nhất Thành. Thấy Lâm Tây nhiệt tình, ông Tôn cũng đành đồng ý. Ông tìm tới Nhất Thành mong sẽ được làm chủ đầu tư cho công ty anh, cùng anh xây dựng công nghệ này ngày càng phát triển. Nhất Thành tự mình đến công ty gặp Lâm Tây. Thấy Lâm Tây đi ra, Nhất Thành vòng vo đủ thứ chuyện. Đứng mãi mà anh chỉ mải mê chỉ cô cách từ chối rượu để không say xỉn quên lối về như hôm bữa. Thấy anh lâu la lề mề, cô nói mình có hẹn rồi quay người rời đi. Lúc này Nhất Thành mới chịu nói cảm ơn. Lâm Tây nhìn về phía cậu bé mua kẹo hồ lô, nhớ lại cậu bé Peter. Nhất Thành nghĩ Lâm Tây muốn ăn kẹo hồ lô liền bảo cô chờ một chút. Sau đó anh chạy đi mua rất nhiều kẹo. Khi Nhất Thành quay lại, Lâm Tây đã bỏ đi từ bao giờ. Đồng Hân đón con về gặp Nhất Thành đang đứng đợi trước thang máy, tay cầm cả đống hồ lô. Nhất Thành đem toàn bộ số kẹo trên tay tặng cho con trai. Đồng Hân khuyên Nhất Thành nếu muốn quay lại thì hãy quay lại. Cô khuyên anh nên nói rõ sự thật rằng Peter chỉ là con nuôi để Lâm Tây không hiểu lầm. Có khi Lâm Tây nghĩ anh có vợ rồi nên không dám thể hiện tình cảm cũng nên. Nhất Thành cố chấp không chịu, Đồng Hân cũng đành bó tay. Lâm Tây gọi điện mời Đồng Hân uống trà chiều. Đồng Hân lập tức nhắn tin gửi địa chỉ cho cô. Hai người hẹn nhau ở công viên ngoại ô Tây Sơn. Tới nơi, Lâm Tây nhìn lên băng rôn nhớ lại hình ảnh mình và Nhất Thành ngồi ở góc sân vận động cùng nhau trò chuyện về vấn đề thi cử. Cô còn động viên anh kiên trì thực hiện ước mơ. Khi đó Nhất Thành còn mang đến cho Lâm Tây một bất ngờ khi anh đã đạt giải vô địch cuộc thi robot quốc gia, đem cúp về khoe cô. Sau đó hai người ôm hôn thắm thiết. Lâm Tây vào trong thì thấy Nhất Thành cũng đang có mặt ở đây. Đồng Hân cũng dẫn theo con trai tới đây. Sau khi nghe điện thoại, Đồng Hân lại đòi về trước. Nhất Thành biết Đồng Hân cố tình tạo nên cuộc gặp gỡ này để hai người có cơ hội nói chuyện riêng. Đồng Hân thực hiện kế hoạch ban đầu để Peter ở lại với Nhất Thành và Lâm Tây. Sau đó cô giả bộ kiếm cớ quay về công ty có việc. Quy định của hoạt động phải có 3 người tham gia bao gồm cha mẹ và con. Bởi vậy Lâm Tây đành chấp nhận vì cô không muốn Peter buồn. Nhất Thành thay áo thun in chữ Baba rồi đưa Lâm Tây chiếc áo in chữ Mama. Họ phải mặc theo chương trình để tạo đủ combo gia đình. Thấy hai cha con nô đùa vui vẻ, Lâm Tây đứng nghệt mặt ra. Thấy vậy Nhất Thành kêu cô tới giúp một tay. Cuộc thi diễn ra rất vui, 3 người nhìn như một gia đình thật sự. Nhất Thành rửa tay ngó vào gương thấy Lâm Tây đang đứng cách đó không xa thì giả bộ hất nước lên mặt. Sau đó anh chạy ra kêu cô lấy khăn giấy khô lau mặt giúp mình. Bởi mặt kề mặt mà Lâm Tây lên cơn nấc cụt. Cuối cùng Lâm Tây quăng khăn giấy vào người Nhất Thành. Lâm Tây cố gắng hoàn thành nhiệm vụ nhưng giữa chừng cô lại bị trật chân. Hết cách, Nhất Thành đành bế cô đi nốt đoạn đường còn lại. Trên xe Lâm Tây xin lỗi Peter vì cô đã phụ lòng cậu bé. Cô hứa sẽ bù cho cậu bé một món quà khác. Nhất Thành nói rằng dù sao đây cũng chỉ là một trò chơi, Lâm Tây không cần phải vậy. Hai người ngồi tâm sự với nhau về những điều xảy ra suốt 8 năm qua. Nhất Thành hỏi Lâm Tây thích anh của bây giờ hơn hay anh của ngày xưa hơn. Còn chưa kịp nghe câu trả lời thì đã tới nơi, Peter cũng đã tỉnh giấc. Thấy Lâm Tây đau chân đi cả nhắc, Nhất Thành liền bế cô vào thang máy. Hai đứa nhỏ nói chuyện còn cô thì ngượng ngùng đến nỗi nức cụt liên hồi. Về tới nhà, Lâm Tây mới hiểu ra Peter chỉ là con nuôi của Nhất Thành. Đồng Hân là mẹ đơn thân, còn Nhất Thành và Đồng Hân là đôi bạn thân. Lâm Tây muốn bàn việc ngữ dịch với Đồng Hân nhưng lúc này Đồng Hân cần phải giải quyết vấn đề bài tập cho Peter. Hai người ngồi bên ngoài trò chuyện với nhau. Nhất Thành còn nấu một bàn đồ ăn thịnh soạn để tiếp đãi Lâm Tây. Lâm Tây nhớ lại lúc hai người còn là sinh viên. Lâm Tây mời Nhất Thành đến quán ăn. Thấy cô thích ăn cay, anh cũng mạnh miệng đồng ý lia lịa. Thế nhưng cứ cắn được một miếng là anh lại phải uống một ly nước đầy. Thấy Nhất Thành cố ăn, Lâm Tây liền cản anh lại. Lâm Tây tò mò muốn biết vì sao Nhất Thành hay hẹn gặp mặt cô như vậy. Nhất Thành ấp úng nói rằng do anh thích mặt nạ của cô. Lâm Tây báo cô sẽ không bán mặt nạ nữa vì phải tập trung luyện thi. Lâm Tây muốn anh nói ra nhưng Nhất Thành cứ ngại chẳng chịu nói. Hết cách cô đành giới thiệu bạn gái mới cho anh. Nhất Thành đang ngồi lo lắng thì Lâm Tây bước vào bắt tay chào hỏi anh. Nếu anh đã không tỏ tình thì để cô. Đang chuẩn bị nói ra tình cảm của mình thì Nhất Thành lại đau bụng cần phải đi giải quyết gấp. Anh kêu cô đợi anh một chút. Trước khi chạy một mạch vào nhà vệ sinh, anh còn nói anh rất thích cô. Nhất Thành mang đồ ăn ra cho Lâm Tây. Đồng Hân dẫn con đi ăn pizza nhường không gian cho hai người. Lâm Tây gắp một miếng lên ăn thì ho sặc sụa. Nhất Thành bất ngờ vì trước đây cô ăn cay rất giỏi. Cô tính gắp tiếp thì Nhất Thành nắm tay cô cản lại. Hai người đang nói chuyện, chị Trần đi vào. Thấy họ có công việc cần bàn, Lâm Tây xin phép về trước. Nhất Thành chạy theo cô tới bãi xe, tới lúc cô lái xe rời đi anh mới chịu lên. Sau đó anh gọi nhưng cô không bắt máy.
nhắn tin giải thích rằng MC Trần chỉ đến quay slogan cho công ty thôi nhưng cô chẳng quan tâm. Nhất Thành cảm thấy vui vì cảm thấy Lâm Tây vẫn còn tình cảm với mình. Đêm đến Lâm Tây nằm mơ cười tủm tỉm khi thấy Nhất Thành xuất hiện trước mặt, hai người ôm hôn nhau ngọt ngào thắm thiết. Giữa chừng cô bị đau bụng, nằm xuống lại tỉnh giấc dậy. Lần này trời đã sáng, Lâm Tây đau từ trong mơ đến ngoài đời thực. Cô chạy xuống nhà vệ sinh gõ cửa liên hồi vì lâu quá lâu. Bà nội kêu cô dùng ké WC của bà nhưng cô từ chối. Trình Diệu vừa ra là cô chạy vào ngay. Bà Lý dặn Trình Diệu đừng chọc phụ nữ vào mấy ngày này. Lâm Tây ôm cái bụng đau tới công ty bàn việc với anh Thiên. Cô muốn giao nhiệm vụ hội chợ nông sản cho anh Thiên. Do việc ăn cay hôm bữa mà cô bị đau bụng. Anh Thiên thông báo sắp tới Ngữ Dịch lại thông báo mời thầu. Đây là chuyện quan trọng hàng đầu. Cô bị như vậy thì họ biết phải làm sao. Anh Thiên đoán trúng phóc người mời Lâm Tây ăn cay chính là Nhất Thành. Tại công ty Ngữ Dịch, giám đốc bao của công ty Vĩnh Tân thay mặt sếp Vương đến đây bàn bạc với Nhất Thành và Đồng Hân. Chỉ cần giao hợp đồng này cho họ thì họ sẽ chiết khấu sau mua. Nghe thì cũng khá ra gì và này nọ đấy, tức là cứ lấy một nửa giá trên hóa đơn làm mốc là thực hiện được. Phần còn lại hai người cứ cho số tài khoản sếp Vương sẽ thu xếp ổn thỏa. Ông Bao còn nói xấu Lâm Tây bởi cô đã từng đem chuyện chiết khấu sau mua của công ty đại diện nói thẳng với khách hàng. Thấy ông Bao nói xấu bạn gái cũ của mình, Nhất Thành liền cho người tiễn ông về. Anh Thiên vào phòng báo Lâm Tây biết tin Ngữ Dịch đã trực tiếp tuyên bố công khai lễ mời thầu. Lâm Tây vội tập hợp mọi người lại để cùng nhau giải quyết vấn đề. Sau đó cô giao việc cho từng người. Nhất Thành đang đứng ngắm cảnh thì anh Thiện gọi điện tới báo tin Lâm Tây mắc bệnh viêm đường ruột. Sau khi ngắt máy, Nhất Thành vội vã chạy đến công ty Hoa Thanh để gặp Lâm Tây. Ai ngờ sếp Trương cũng có mặt ở đó. Trong lúc hai người đang bàn bạc, Nhất Thành nhìn sang thấy Lâm Tây vẫn đang ôm bụng đau đớn. Lúc này Trình Diệu bỗng xuất hiện, Lâm Tây lập tức chạy đi giải đáp thắc mắc giúp cậu. Sếp Trương cũng báo ông có cuộc họp gấp cần phải ra ngoài. Nhân cơ hội này, Nhất Thành hỏi tranh thủ thăm Lâm Tây. Chưa hỏi được bao nhiêu cô đã lấy lý do có cuộc họp gấp hẹn gặp lại sau. Nhất Thành đang đứng ở dưới đợi thì nhận được điện thoại. Đám người bên hội đồng quản trị mượn chuyện từ chối công ty môi giới để hỏi tội công ty mình. Nhất Thành cùng tất cả mọi người lập tức họp để tìm cách xử lý hồ sơ dự thầu. Ai cũng thấy khó mà rút lui. Nhất Thành đành tự làm một mình. Anh một thân một mình đến các công ty dịch thuật khác nhau. Anh làm tất cả cũng chỉ vì muốn IPO được phát hành. Có hơi mệt nhưng anh vẫn cố gắng tìm và động viên Tiểu Mao. Dù bận rộn nhưng Nhất Thành vẫn ra tiệm thuốc để mua cho Lâm Tây những loại thuốc liên quan tới đường ruột. Sau đó Nhất Thành nhờ shipper giao tới tận nhà cho Lâm Tây. Cuối cùng anh gọi điện rủ anh Thiên đi làm vài ly. Bên này Lâm Tây ra mở cửa đem mớ thuốc vào trong. Trình Diệu vừa mở ra thì thấy lọ kem bôi trĩ. Lâm Tây khẳng định cô không bị trĩ rồi cầm laptop bỏ vào phòng. Nhất Thành gọi anh Thiên tới quán bar nhâm nhi vài ly. Lâm Tây chụp bịch thuốc đăng lên group hỏi. Thế nhưng ai cũng phủ nhận không phải họ mua. Chỉ có anh Thiên nghi ngờ chính xác. Anh Thiên khẳng định Nhất Thành chính là người gửi. Lúc này Nhất Thành vẫn luôn miệng từ chối. Anh Thiên lập tức gọi điện dặn dò Lâm Tây. Anh sợ cô lại gặp phải chuyện không may giống 3 năm trước. Một công ty vì muốn trúng thầu mà đã giở trò với đống thuốc cảm của cô. Anh Thiên khuyên cô nếu không biết là ai đưa thì đừng sử dụng. Lúc này Nhất Thành mới chạy tới bảo rằng đó là thuốc của anh mua, cứ yên tâm sử dụng. Nãy bảo không có giờ lại lật kèo, anh Thiên bó tay với anh luôn. Lâm Tây đi ra tìm lại mớ thuốc trong thùng rác. Trình Diệu hỏi ai là người mua thì Lâm Tây bảo là bạn bình thường. Trình Diệu thắc mắc bạn bình thường mà biết cô bị trĩ sao. Cô bực mình lấy số thuốc đem vào phòng. Lâm Tây mở hộp kỷ niệm ra, cầm lên cái USB mà Nhất Thành đã tặng trong buổi sinh nhật đầu tiên của cô. Ở lần sinh nhật thứ 2, Nhất Thành tặng cô một cái máy Casio tính toán siêu nhanh. Ở sinh nhật lần thứ 3, nghe theo nguyện vọng của cô, Nhất Thành đã tặng hoa thủy sinh đặt trong hộp kính tam giác. Lâm Tây ngắm nghía một lát rồi mở cửa đi ra ngoài ban công. Lúc này trời đang đổ mưa, nhìn xuống thì thấy xe của Nhất Thành đang đậu ở dưới. Lâm Tây ngồi vào xe nói chuyện với Nhất Thành. Anh rất lo cho sức khỏe của cô. Theo anh thấy mọi thứ đã thay đổi nhưng chỉ có một thứ không thay đổi, đó là tình cảm. Nhất Thành mong mình và Lâm Tây có thể yêu lại từ đầu. Anh cảm nhận được rằng cô vẫn còn quan tâm anh. Lâm Tây lại lấy lý do để vòng vo Tam Quốc. 8 năm trước cô mong anh là người xuất sắc nhưng 8 năm sau cô lại có một cách nhìn khác, có tiêu chuẩn khác. Vì vậy cô không muốn quay lại. Nói xong Lâm Tây bỏ lên phòng. Nhất Thành vẫn ngồi ở đó nhắn tin cho Lâm Tây rằng dáng vẻ khi nói dối của cô vẫn không thay đổi. Dù sao đi chăng nữa anh vẫn sẽ đợi cô. Thấy Nhất Thành nhắn tin rất kỳ lạ, Lâm Tây liền gọi hỏi anh Thiên đã nói ra lý do chia tay thật sự hay chưa. Thế nhưng anh Thiên khẳng định rằng mình không có nói. Nghe vậy Lâm Tây nói thẳng rằng cô không thể quay lại với Nhất Thành rồi cúp máy ngang. Nhất Thành đang làm việc thì Đồng Hân ra hỏi thăm, sẵn hỏi vụ của anh và Lâm Tây. Nhất Thành thông báo rằng anh đã tỏ tình nhưng cũng đã bị Lâm Tây từ chối. Dù vậy anh vẫn mỉm cười thật tươi vì anh biết trong tim cô còn có anh, chỉ có thể đợi tiếp thôi. Đồng Hân nghe mà nổi da gà vội chạy đi ngủ trước. Nhất Thành đang xem xét hồ sơ thì Đồng Hân chạy đến báo Peter đã bị mất tích. Hai người chạy đến xem camera thì công an báo có một người phụ nữ trẻ đã đón Peter. Hơn nữa Peter cũng quen cô gái đó. Sau khi xem kỹ camera, cả hai phát hiện người tới đón Peter là Lâm Tây. Lâm Tây dẫn Peter đến quán kem theo lời thằng bé. Đang tính gọi kem thì Đồng Hân và Nhất Thành tới. Đồng Hân nói Peter bị cấm ăn vì mắc bệnh liên quan đến đường hô hấp. Có lẽ vì vậy mà Peter đã gọi cho Lâm Tây để trốn mẹ ăn kem. Đồng Hân lập tức dẫn Peter về hỏi tội. Lâm Tây cũng định về theo nhưng Nhất Thành giữ lại. Anh hỏi cô rằng tỏ tình thất bại không làm bạn được sao. Sau đó Nhất Thành mời cô ăn kem. Hôm nay cửa hàng có sự kiện, chỉ cần hôn nhau sẽ được nhận kem miễn phí.
Thấy cặp đôi trước mặt hôn sau, Nhất Thành liền ghé lại hôn trán Lâm Tây một cái trong sự sợ hãi. Lâm Tây hét lên làm anh hú vía rồi bỏ đi. Nhất Thành đưa cô về rồi mượn nhà vệ sinh luôn. Thế nhưng tới cửa phòng Lâm Tây phát hiện cô đã quên mang chìa khóa. Nhất Thành tiến lại nhìn vào đôi mắt của Lâm Tây. Trình Diệu về nhìn thấy Nhất Thành là ngứa mắt. Anh mở cửa cho mọi người vào. Nhất Thành không chịu mang dép khách sạn cũng chẳng chịu mang dép nhỏ nên đành phải bọc ni lông. Khi rửa tay, Nhất Thành thấy cặp ly của cô và Trình Diệu thì có chút ghen. Nhất Thành hỏi Lâm Tây lý do Trình Diệu ở đây thì biết anh ta là cháu ngoại của bà. Lâm Tây làm nước mời Nhất Thành. Trình Diệu đi ra cố đuổi khéo nhưng anh lại muốn ngồi lại. Trình Diệu lại kiếm cớ có việc quan trọng cần bàn với Lâm Tây. Nhất Thành cũng chơi chiêu kêu cô ngồi xuống bàn về chuyện công ty. Nhất Thành nói Trình Diệu có công việc cần bàn với cô nhưng hỏi ra thì không có. Trình Diệu xấu hổ muốn đi pha đồ uống cho Lâm Tây. Nhất Thành cũng nhân tiện xin luôn một cốc. Sau đó Trình Diệu đứng say cà phê trong uất hận. Không dừng lại ở đó, Trình Diệu tiếp tục kiếm chuyện nhờ Lâm Tây tìm quần áo. Pha xong Trình Diệu phải ngồi chính giữa mới chịu. Đã vậy anh còn chỉ pha riêng cho Lâm Tây. Thấy Nhất Thành không có cà phê, Lâm Tây lại nhường anh. Trình Diệu đành phải đứng dậy pha cho Nhất Thành một ly. Nhân cơ hội Nhất Thành lại ngồi sát sàn sạt. Trình Diệu mang cà phê ra lại ngồi chen vào giữa. Trình Diệu ngồi giữa nghe hai người bàn qua bàn lại mà trong lòng cay đắng. Về nhà Nhất Thành lại tiếp tục bàn chuyện công việc với Đồng Hân. Trình Diệu nói với bạn của mình rằng Nhất Thành không có cửa với Lâm Tây, sẽ chẳng có ai giành được người mà Trình Diệu thích. Cúp máy, Trình Diệu đi ra quan tâm Lâm Tây rồi bảo cô ngủ sớm đừng làm việc quá sức. Thấy Lâm Tây quá lì, anh liền giật lấy cái laptop của cô. Lâm Tây vốn cứng đầu thấy vậy liền bực bội lấy lại laptop rồi bỏ về phòng. Lúc này Trình Diệu vẫn loanh quanh ngoài phòng cô. Bà khuyên Trình Diệu rằng nếu muốn theo đuổi con gái thì không nên làm vậy. Bà uống nước và đưa ra vài lời khuyên để cậu rút kinh nghiệm cho những lần sau. Mới sáng sớm, Trình Diệu đã làm một bữa ăn thịnh soạn cho Lâm Tây. Trình Diệu nói rằng cậu làm vậy là để xin lỗi chuyện tối qua khiến cô bực mình. Bà Lý đi ra gửi tín hiệu ok la với Trình Diệu coi như là bước đầu thành công. Ở công ty, Nhất Thành vừa vào phòng làm việc đã thấy ly cà phê Tiểu Mao mua cho anh. Nhìn nó, Nhất Thành lại nhớ đến cà phê phân của Trình Diệu. Anh bỗng cảm thấy ớn ớn cổ họng nên đã kêu Tiểu Mao vứt đi. Bây giờ nhìn cái gì màu nâu anh cũng nổi da gà. Ngay cả cái áo khoác anh cũng không muốn mặc. Nhất Thành ngồi lướt điện thoại thì thấy bài đăng trên Weibo của Lâm Tây. Bài đăng đó là video của những con thú cưng đáng yêu kèm dòng status những phương pháp giảm căng thẳng một cách nhanh gọn. Tại bãi giữ xe, Lâm Tây đang nói chuyện với anh Thiên thì Nhất Thành bất ngờ xuất hiện ở phía sau mời cô lên xe. Nhất Thành nói Lâm Tây vẫn còn giữ thói quen xưa. Sau đó anh hỏi cô đang buồn chuyện gì, có phải là chuyện của lễ đấu thầu ngày mai không? Với sự chuyên nghiệp của mình, Lâm Tây đã chuẩn bị mọi thứ êm xuôi, chẳng có gì phải lo lắng. Nhất Thành nghe vậy cũng yên tâm. Lâm Tây liền chuyển qua chủ đề của Peter. Lâm Tây muốn giới thiệu bác sĩ đông y chữa bệnh cho cậu bé. Bàn qua bàn lại một hồi cũng quay về chuyện tình cảm giữa Nhất Thành và cô. Khoảng lặng làm Lâm Tây hơi ngại nên muốn về trước, nhưng bỗng nhiên vai cô đau quằn quại. Nhất Thành xoa bóp cho Lâm Tây rồi chở cô đến lớp yoga. Anh hướng dẫn cô tập một cách tận tâm giúp cô giãn gân cốt. Ngày xưa khi còn ở Mỹ, Nhất Thành cũng từng bị đau mỏi vai gáy giống Lâm Tây. Không những vậy, anh còn mất ngủ triền miên. Kể từ khi thấy poster quảng cáo của phòng tập yoga, Nhất Thành đã biết đến phương pháp này. Nhất Thành bảo Lâm Tây nhắm mắt lại. Anh muốn lấy tay mình chạm lên khuôn mặt này nhưng lại thôi. Anh nhắc về chuyện quá khứ giữa hai người rồi cùng cô ngắm hoàng hôn. Buổi đấu thầu chính thức bắt đầu. Tiểu Mao đọc kết quả bốc thăm theo thứ tự để từng người lên trình bày. Đầu tiên là tập đoàn Kỹ Thiên Ngữ, sau đó lần lượt là Vĩnh Vận và Hoa Thanh. Lâm Tây đưa ra mức giá khá cao và giới thiệu cho mọi người biết về Trình Diệu, người có khả năng dịch các ngôn ngữ hiếm trên thế giới. Sếp Vương thấy Lâm Tây đưa ra lý lẽ khá thuyết phục, ông bắt đầu chơi chiêu trò. Ông tung ra hàng loạt những lợi ích để mong được hợp tác với Ngữ Dịch Thiên Hạ. Tưởng đã chốt kèo nhưng lúc này Lâm Tây bỗng lấy ra một chiếc USB. Chiếc USB này làm tăng thêm sự tin cậy về Hoa Thanh, khiến cho tất cả công ty khác phải dè chừng rút lui. Người của Hoa Thanh ai cũng vỗ tay ăn mừng. Tạm nghỉ giải lao bỏ phiếu nội bộ. Tiểu Mao lần lượt đọc tên phiếu lên. Hoa Thanh là người chiến thắng. Nhất Thành và mọi người vui vẻ vỗ tay. Ông Tôn bỏ 2 phiếu, tổng cộng Lâm Tây có 4 phiếu. Sếp Vương tức phát điên trước kết quả này. Lâm Tây vui mừng tột cùng đồng nghiệp đi ăn mừng ngay lập tức. Trình Diệu thấy vậy liền chạy tới nói đều Nhất Thành vài câu rồi chạy đến mời Lâm Tây. Nhất Thành cũng chạy theo cô. Thấy 2 đĩa thức ăn trước mặt, Lâm Tây mệt mỏi cầm ly nước ngọt uống cho lành. Bàn tiệc đang ngon lành mà mọi người thích nói bóng nói gió qua lại. Lâm Tây bị kẹt ở giữa, chỉ im lặng ngồi ăn. Nhất Thành nhắc vụ thuốc hôm bữa. Mọi người ai cũng giật mình khi biết số thuốc đó là của Nhất Thành mang đến cho Lâm Tây, bao gồm cả thuốc bôi trĩ. Ai cũng khen Nhất Thành tốt bụng chu đáo quá xá. Cô phóng viên bạn của chị Văn muốn hỏi về cuộc sống tình cảm của Nhất Thành. Nhất Thành không ngại việc nhắc đến người yêu cũ. Lâm Tây đang uống nước bỗng nấc cụt. Mọi người bàn tán xôn xao về người yêu cũ của Nhất Thành. Trình Diệu không biết đó là Lâm Tây nên cũng đẩy thuyền cho Nhất Thành sớm quay lại với bạn gái cũ một cách nhiệt tình. Ai cũng khuyên Nhất Thành có cơ hội thì nên vậy. Tan tiệc mỗi người mạnh ai nấy về. Nhất Thành chở Lâm Tây và Trình Diệu về. Trên xe, Nhất Thành và Trình Diệu tranh nhau lấy lòng Lâm Tây. Cho đến khi tới nơi thì trời cũng đã tối. Lâm Tây dặn Nhất Thành bớt nói lời gây hiểu lầm. Trình Diệu thắc mắc tại sao Nhất Thành cứ nhắc vụ người yêu cũ mãi thế. Lâm Tây thừa nhận người yêu cũ của Nhất Thành chính là cô. Cảm giác của Trình Diệu lúc này như rớt xuống 9 tầng mây. Nhất Thành suy tư hỏi Đồng Hân, phụ nữ thành đạt thường thích đàn ông trẻ tuổi sao? Sự việc của Trình Diệu hôm nay làm cho Nhất Thành cảm thấy lo lắng đến nỗi phải cầu cứu Đồng Hân. Cô bắt đầu phân tích cho anh nghe. Đồng Hân hỏi Nhất Thành về những người thân thiết của Lâm Tây.
Nhất Thành liền vẽ sơ đồ ra phải nhà Lâm Tây. Sau khi nhìn vào sơ đồ phía bên bà Lý và Trình Diệu Đồng Hân bỗng nảy ra một ý tưởng. Ngày hôm sau Nhất Thành dẫn con trai đến thăm nhà bà Lý, hai cha con cùng đưa ra thỏa thuận với nhau. Trình Diệu ra mở cửa nhưng thấy cái mặt không ưa của Nhất Thành, anh lập tức đóng cửa cái rầm. Lâm Tây thấy lạ đi ra mở cửa. Nhất Thành nói đến gặp bà Lý có việc, thế nhưng chẳng may bà lại không có ở nhà. Nhất Thành khều khều Peter ra hiệu cho cậu bé tới ôm Lâm Tây thắm thiết. Hai ca con thuận lợi vào nhà ngồi chơi đợi bà Lý về. Lâm Tây vừa đi ra Peter đã kéo cô xuống ngồi gần cha mình. Đúng lúc này bà Lý trở về. Nhất Thành đưa Peter tới gặp bà Lý. Nghe nói bà là cao nhân am hiểu thơ của Shredder, Peter liền test thử. Thấy bà trả lời lâu, Peter liền chê cao nhân gì mà tệ quá. Bà Lý bỗng nói ra một câu của Shredder khiến Peter phải nể phục, khen bà giỏi thế. Biết bà chính là thần tượng của mình bấy lâu, Peter liền xin làm học trò của bà. Nhất Thành đem bánh củ năng loại ngon tới biếu khiến bà mừng rỡ vô cùng. Peter cũng vui vì bà Lý chịu nhận cậu làm đệ tử. Trình Diệu thấy việc nhận thầy trò xong rồi cố ý đuổi cha con họ về nhưng bà Lý cản lại. Bà kêu Trình Diệu làm trà atiso mời khách. Trình Diệu trong bếp nghe bà nói câu nào là khen Nhất Thành câu đấy bèn giả bộ không biết chỗ lấy để kêu bà vào. Trình Diệu nói với bà rằng Nhất Thành chính là bạn trai cũ của Lâm Tây, dù sao cũng là cháu trai mình nên bà Lý quyết định đứng về phe Trình Diệu. Nhất Thành ngồi nhâm nhi một miếng trà đã cảm thấy ngon. Bà Lý nghe vậy cũng đồng tình. Thấy Trình Diệu ra dấu bà không dám nói thêm. Nhất Thành ngỏ ý muốn nấu ăn mời bà Lý. Sau đó cả ba đi chợ. Nhất Thành mua cá muốn thanh toán bằng mã nên nhờ Lâm Tây lấy điện thoại trong áo khoác giúp mình. Trong quá trình lấy điện thoại, Nhất Thành cố giở chiêu trò này nọ. Cuối cùng Lâm Tây cũng lấy được chiếc điện thoại để quét mã tính tiền. Trình Diệu đứng bên này ngó qua mà lòng cay cay. Lần này đi mua giấm, Trình Diệu chủ động lấy điện thoại trong túi áo của Nhất Thành. Thật không ngờ Nhất Thành đã thủ sẵn thêm một cái điện thoại ở dưới túi quần. Lâm Tây thấy họ lâu lắc nên trả tiền mặt luôn cho xong. Về nhà hai bà cháu đọc sách, Lâm Tây thì bấm điện thoại còn Trình Diệu thì ngồi ngắm cô. Trong bếp Nhất Thành nấu ăn một mình sơ ý cắt trùng tay. Thấy vậy Lâm Tây vội chạy đến xem sao. Cô sai Trình Diệu đi lấy dụng cụ sơ cứu để sát trùng và băng bó cho Nhất Thành. Trình Diệu đành cắn răng nghe lời cô. Bữa cơm cuối cùng cũng được dọn lên. Món cá mà bà yêu thích được đem lên sau cùng. Vừa thấy màu sắc của nó bà đã ú òa. Nhất Thành mời bà miếng bụng cá. Vừa ăn vào bà đã thấy ngon xuất sắc. Thế nhưng vì đứng bên phe cháu trai nên bà Lý đành phải chê món này. Trình Diệu tranh thủ bóc vỏ tôm cho Lâm Tây. Nhất Thành lấy lại ăn hết vì biết cô dị ứng với tôm. Còn bà Lý tranh thủ gắp lia lịa. Nhất Thành hỏi bà món này cần phải cải thiện ở điểm nào không? Thật sự nó đã quá ngon rồi. Nhưng khi Trình Diệu khều chân bà lại đổi ý nói rằng món cá không ngon bằng nhà hàng. Nghe vậy Nhất Thành muốn cải thiện món này ngày càng tốt hơn. Bà vui vẻ muốn anh tới đây thường xuyên. Nhưng khi nhìn qua Trình Diệu bà lại tắt hứng. Sau khi ăn uống no say, hai cha con chào tạm biệt mọi người rồi đi về. Bên ngoài cửa Peter hăm dọa Nhất Thành rằng nếu cứ lâu la lề mề như vậy thì sớm muộn gì anh cũng bị Trình Diệu cướp người yêu. Có khi Nhất Thành không lấy được vợ cũng nên. Đúng lúc đó có hai người môi giới đi ngang qua. Nhất Thành bắt đầu suy nghĩ kế hoạch của mình. Tại Hoa Thanh, Lâm Tây mắng chị Văn xối xả về việc làm cầu thả của chị, bởi lẽ chị dịch sai khá nhiều. Đúng lúc này Trình Diệu đi vào nhắc Lâm Tây đã đến giờ họp. Khi Lâm Tây ra ngoài, chị Văn phát hiện tiền thưởng thành tích kỳ này của mình đã bị xóa sạch. Chị Văn tức giận ngồi vào bàn máy tính của Lâm Tây xóa email về hội chợ nông sản. Sau khi suy nghĩ lại, cô muốn khôi phục email nhưng không tìm thấy được nữa. Trong bữa tiệc nhỏ, Lâm Tây rất vui vì khách hàng bên hội chợ nông sản vô cùng hài lòng về cách làm việc của nhân viên Hoa Thanh. Anh Thiên xin phép ra ngoài gọi thêm thức ăn. Chị Văn đi theo nhờ anh Thiên năn nỉ Lâm Tây đừng xóa thưởng thành tích của mình. Anh Thiên nghe xong lập tức đồng ý. Khi mọi người ai cũng về hết, anh Thiên tới nói chuyện với Lâm Tây. Ban đầu Lâm Tây không đồng ý, nhưng vì anh Thiên năn nỉ quá nhiều nên cô mới đổi ý. Mới sáng sớm nhà kế bên đã sùm trời đất làm cho mọi người tỉnh giấc. Bà Lý giải thích có người mới chuyển tới, dù giá rất cao nhưng vẫn có người tới thuê. Bỗng bên ngoài có tiếng gõ cửa. Lâm Tây ra mở thì Nhất Thành đưa cô món quà coi như quà chuyển nhà. Hóa ra người hàng xóm đó chính là Nhất Thành. Nhất Thành muốn nói chuyện riêng với Lâm Tây. Hai người liền tới ngôi nhà mới thuê. Nhất Thành muốn cả hai cùng nhau sắp xếp mọi thứ. Lâm Tây nghiêm túc nói thẳng giữa cô và Nhất Thành nên giữ khoảng cách. Nhất Thành nói mình dọn tới đây cho gần công ty chứ chẳng có ý gì khác. Cô không tin Nhất Thành nói. Cô càng trốn tránh làm bạn coi như đang chột dạ. Lâm Tây vội bắt tay vào việc. Trong lúc bọc ga giường, Lâm Tây vô tình bị ngã. Cô vội níu áo Nhất Thành. Cả hai ngã xuống giường êm nệm ấm. Lâm Tây đẩy vội Nhất Thành ra. Nhìn vào con gấu bông, cô nhớ lại kỷ niệm cũ. Ngày xưa khi hai người còn vui vẻ bên nhau, cô từng tặng con gấu này cho Nhất Thành. Dọn xong cô ra ngoài, Nhất Thành ngồi chụp con gấu đăng lên Weibo. Lâm Tây nghe tiếng thông báo lướt điện thoại thấy Nhất Thành cắp ảnh chú gấu với dòng status nhìn vật nhớ người. Đúng lúc này Lâm Phong gọi điện nhờ Lâm Tây cứu giúp. Vừa mở cửa đã thấy Lâm Phong cùng chú chó tên Tam Công Chúa. Lâm Phong muốn nhờ Lâm Tây nuôi Tam Công Chúa vài ngày. Lâm Tây trước giờ chưa nuôi thú cưng nên còn lưỡng lự. Nhất Thành đi ra ném rác thì thấy cảnh này. Lâm Tây nghe điện thoại xong liền đánh bài chuồn ngay lập tức. Anh mong cô giúp anh nuôi vài ngày. Nhất Thành đi tới giúp cô xử lý ca này. Tam Công Chúa cũng ngoan ngoãn đáng yêu quá chừng. Nhất Thành đưa tấm thảm cho nó. Đúng lúc Lâm Tây ngồi dậy, hai người lại chạm mặt nhau. Thấy Nhất Thành có vẻ chuyên nghiệp trong chuyện nuôi nấng nên Lâm Tây về trước. Đồng hồ báo thức reo lên, Nhất Thành nấu bữa sáng còn Lâm Tây lựa đồ mặc đi làm. Lâm Tây vừa đi ra, Nhất Thành đã có mặt trước cửa. Hai người cùng tới công ty.
Nhất Thành giới thiệu mọi thứ cho tất cả người trong Hoa Thanh cùng tham quan. Mọi người cùng nhau xem con robot biết đi biết nói. Lâm Tây xem bức hình tham gia cuộc thi hồi ở Mỹ của Nhất Thành. Cô khen anh có lựa chọn sáng suốt, còn anh cho rằng đó là lựa chọn đau đớn. Sau khi tìm hiểu tất cả mọi thứ về cách vận hành ở đây, Lâm Tây và Nhất Thành bắt tay cùng nhau hợp tác. Tối đó Trình Diệu và Lâm Tây đang bàn bạc ngoài ban công thì Nhất Thành đi ra phản bác ý kiến, sẵn kêu Lâm Tây qua giải quyết việc riêng. Lâm Tây qua nhà Nhất Thành chụp hình Tam công chúa gửi cho Lâm Phong. Sau đó Lâm Tây dẫn chó đi tắm theo lời của Lâm Phong. Vừa ra đã đụng phải Nhất Thành đang đem đồ tắm chó vào cho cô. Hai người lại chạm mặt nhau. Ngày hôm sau Lâm Tây tới tìm thầy mình để tham khảo ý kiến về slogan cho ngữ dịch. Sau khi nghe thầy nói quá trời quá đất, cô đứng một mình trong phòng. Đồng Hân đến dẫn cô tới một nơi, biết đâu có thể giúp cô khởi nguồn ý tưởng mới. Phần này tới đây là kết thúc. Cảm ơn anh chị em đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Chúc anh chị em có thật nhiều sức khỏe để ủng hộ team mình nha. Hẹn anh chị em ở các phần tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.